Anh em mà gặp một cái máy giặt Panasonic mà vừa giặt vừa nước vào thì cách kiểm tra nhanh nhất anh em phải ra từ cái đường nguồn từ cái van nước vào đến cái bao mạch, kiểm tra hai con jack này coi nó hư hay không thì mình mới kết luận được là cái máy bị hư gì nha mọi người. Tất cả mọi người các bạn, hôm nay trở lại với kênh Toàn Đổ Vlog 79, kênh chia sẻ hướng dẫn sửa chữa động cơ lạnh. Thì nói chung là ngày hôm nay mình cũng mới vừa nhận một cái bo mạch Panasonic, máy giặt Panasonic nha mọi người. Máy này là tầm khoảng 7 kg, 7 kg rưỡi của thợ đưa. Thì mình làm trong vlog thì mình thích là nhận nguyên cái máy để mà quay cho tất cả, cận cảnh cho tất cả mọi người và anh em xem để hiểu rõ hơn. Nhưng mà anh em thợ người ta đưa cái nào thì mình nhận theo cái đó. Thì trong clip ngày hôm nay mình chia sẻ cái cách sửa của mình nhanh và hiệu quả để cho anh em nào tìm hiểu để biết, còn anh em nào biết rồi thì xin bỏ qua. Thì cái máy này thì theo mà của người khách báo lại thì máy giặt này là nó vô nước mà nó không ngắt nha mọi người. Nó vô nước nó giặt mà nó không ngắt nước thì lúc máy tràn thùng luôn. Thì người ta muốn mà giặt thì người ta phải chờ nước nó giặt rồi, máy giặt rồi đảo mâm rồi thì người ta khó nước thì nó mới hết, chứ còn nước nó chảy liên tục nó không ngắt được. Thì trong clip ngày hôm nay mình cũng là chia sẻ cho tất cả mọi người các bạn xem. Thì đầu tiên thì anh em xem nè, ở đây mình cũng giới thiệu sơ qua. Ở đây là cái bên bo công suất thì nó gồm cái đường xuống nè. Thì cái dây này, dây là dây phao nha mọi người, dây này dây phao, dây là dây công tắc nắp, dây này là dây quanh nước vào nha mọi người. Còn mấy dây xuống đây thì nó gồm là dây nguồn, cặp nguồn, rồi lê xả và motor. Thì ở đây thì bây giờ mình cũng chia sẻ cách đấu, mình thử vào bóng đèn, mình kết nối nó giống như mà cái máy giặt. Thì bây giờ mình kết nối nguồn vào rồi mình thử coi đúng theo lời của thợ báo lại là máy là lúc nào cũng vô nước liên tục, không có ngắt nước không. Rồi bắt đầu để mình kết nối nha mọi người. Rồi sau khi mình kết nối như thế này nha mọi người, mình kết nối là 3 bóng đèn. Thì 3 bóng đèn là 3 cái mình đấu dây chung vào cái dây vàng nè, này chung nha mọi người. Còn một cái dây nguồn của nó là vào dây này, vào dây nâu, dây nâu đây mọi người. Đó, dây nguồn là mình qua bóng đèn cao áp này để mà để cho nó cái gì nó có chập thì nó không có nổ nha mọi người. Ban đèn mình kết nối và cái dây phao mình kết nối để riêng luôn cho nó gọn gàng. Nhưng mà ở đây mình thử thì mình cũng quan trọng là mọi người xem bóng đèn này nè. Cái bóng đèn đây là của cái van nước vào nha mọi người. Nếu mà mình gắm điện vào mà mình cảm thấy bóng điện nó sáng là chứng tỏ là cái bao mạch này bị hư rồi nha mọi người. Thì cách phương pháp mình kiểm tra nhanh thôi. Rồi mình chỉ còn găm điện vào là mình coi cái bóng đèn đây là nó có cái sáng hay không. Bóng đèn đây là cái van nước vào nè. Thì theo khách báo là chỉ cần mà găm điện vào là cái nước nó chảy miết thôi, nó không có ngắt được. Thì mình kiểm tra, mọi người xem bóng đèn nè. Bóng đèn này coi cái sáng không mọi người. Là nếu mình găm điện vào có nguồn mà quanh điện cái bóng điện nó sáng là chứng tỏ là không phải là cái van nước hư mà do kiểm tra trong bao mạch nha mọi người. Rồi bắt đầu mình găm điện nè. Rồi mọi người thấy không, mình găm vào mình chưa bấm khởi động mà cái bóng đèn của cái van nước là nó đã sáng lên mọi người. Thành thử khách báo là đúng nè. Thì cái nghĩa là khi mà nước vào, mặc dù là cái phao này nó đã áp đủ rồi, nó báo về cái vi xử lý là chứng tỏ là nước đầy giặt. Lúc này thì cái van nước nó ngưng, nhưng mà hiện tại giờ van nước không ngưng nha mọi người, nó chảy liên tục nè. Đó mọi người thấy không, bây giờ mình rút ra gắm lại nè, gắm lại một lần nữa xem nè, rút là chưa bấm gì luôn đó. Thấy mọi người thấy cái bóng đèn của mình bắt bên cái van nước nó sáng nè. Thì cái phương pháp này thì mình hướng dẫn cho chia sẻ tất cả mọi người rất nhanh thôi, không gì khó mọi người. Rồi mọi người sẽ ra tìm như thế này. Ở đây thì anh em kiểm tra. Thì ở đây đầu tiên là mình trước tiên kiểm tra nhanh là mình kiểm tra hai con jack nha mọi người, hai con jack đây, jack nhỏ nè, hai con. Thì ở trong đây có một con jack thì nó cấp vào một chân cấp vào cái van nước vào. Còn một con jack nữa thì một chân sẽ cấp nguồn ra của cái van rờ le xả nha mọi người. Trong hai con thì mình chưa biết cái con nào là con jack của cái van nước vào.
thì anh em sẽ rè cái một dây này, rè dây này mọi người. Đây, cái van nước vào đây. Đây là cái sóc của van nước vào đây mọi người. Sóc của van nước vào. Thì ở trong này là cái dây vàng là dây chung rồi. Dây vàng là dây nguồn chung có sẵn mọi người. Thì có nghĩa là cái dây xám đây nè, nó sẽ một dây của nó là dây xám là dây đây. Nó sẽ đưa vào một cái chân của cái con triac này. Thì trong triac này mình chỉ cần kiểm tra chân T1, T2 và chân G là chính xác mọi người. Rồi bắt đầu bây giờ mình hướng dẫn cho mọi người cách đo đã biết rõ kiểm tra triac. Nếu mà con triac này nó tốt thì anh em tiếp tục khui cái bao mạch ra kiểm tra. Mà còn triac này hư thì anh em chỉ cần thay con triac là chính xác mọi người. Để xác định được cái con triac này hư hay không thì anh em dùng cái đồng hồ. Anh em đo vào con triac này. Triac này để mình đo thử nè cho mọi người xem nè. Mình phát xác định phải con triac này là của bên van nước vào mọi người. Van nước vào là cái dây xám nè. Thì đúng nha mọi người. Mọi người nhìn cái đồng hồ nè, mình đo con triac này nó vào cái chân của con T2, nó cho vào cái chân của cái dây cái đường cấp nguồn vào của van nước vào mọi người. Thì để xác định được rằng cái con triac này bị hư hay không thì anh em dùng cái đồng hồ. Anh em sẽ đo cái chân G, T1, G và chân T2. Nếu mà cái chân mà T1 và G, đầu tiên mình phải kiểm tra coi chân T1 G nha mọi người. Cái đây đo thì mọi người hơi nhìn khó nha. Rồi, chân đây là chân của G và chân T1 mọi người. Lên. Lên. Rồi bây giờ mình đo vào cái chân T2. T2 mình đo vào chân G và chân T1 mọi người. T2 nằm bên này. Mọi người nhìn thấy cái chân T2 và T1 mình đo lên hết nha mọi người. Và đo vào chân G cũng lên hết nha mọi người. Thì chứng tỏ là cái con triac này bị hư nha mọi người. Con triac này có nghĩa là nó bị hư rồi, thử luôn lúc nào khi bật dây gắm điện vào là nó cấp nguồn vào cái van nước vào, cho nên nước chảy liên tục không bị cắt. Thì mình kết luận là cái con triac này bị hư. Bây giờ mình chỉ cần anh em cũng không cần cậy đâu, chỉ cần bấm rút ra thay con triac khác là ok. Nói chung là cái bàn nó hơi chật quá, tại vì bao mạch người ta đưa quá nhiều mùa mưa nè. Thử mình tranh thủ mình làm thì nó hơi hạn chế xíu mọi người. Thì ở trên tay mình cũng đang cầm một con triac nè. Thì anh em nhìn con triac này của triac qua nguồn cấp ra qua nước xả nước vào nha mọi người. Bây giờ mình cũng không cần cậy khui mạch dưới đâu. Mình chỉ dùng cái kềm mình bóp nát ra. Anh em dùng cái kềm bóp cho nó bể vụn nha mọi người, chứ không cần cắt mổ xẻ dưới đâu. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình hàng cắt ngắn bớt cái chân này, hàng nó vào nha mọi người, hàng nó tạo chì trước đi. Rồi sau khi mình tạo chì nha mọi người, tạo chì hàng như thế này. Rồi bắt đầu mình hàng cái chân con triac vào. Chấm chì như gì nè. Rồi mình hàng vào nha mọi người, giãn ra. Nếu mà mọi người mà mổ ra khúc sâu thì làm rất là đơn giản, còn mình không cần mổ. Anh em nào muốn mà tìm hiểu xem cái cách đấu dây thì vào trang kênh của mình nha. Mình cũng chia sẻ rất là nhiều vấn đề mà đấu cái dây của máy giặt Panasonic nè. Rồi hàng thế này nha mọi người. Rồi bắt đầu mình mình nối mình thử điện cho mọi người xem. Rồi sau khi mình thay cái con triac mọi người thì anh em mới chú ý vào cái bóng đèn này nè. Bóng đèn này mình đang gắm vào cái sóc của van nước vào nha mọi người. Giờ thứ đầu tiên đó là mình gắm điện vào coi thử cái bóng điện này có sáng hay không. Rồi mọi người thấy mình gắm vào là cái bóng điện không cấp nguồn cho cái van nước vào mọi người, là chúng ta là đúng rồi nè. Bây giờ mình bấm khởi động mọi người.
Rồi, có thì mọi người, chứng tỏ là tốt. Giờ tắt coi. Rồi, tốt. Bây giờ mình sẽ rút điện ra, mình gắm lại, khởi động cho nó máy chạy lại nè. Rồi, motor đang đảo nha mọi người. Rồi, mọi người nhìn thấy motor đảo là cái van nước và nó mới cấp nguồn cho van nước, thấy chưa? Là nó không còn mà chảy liên tục mọi người. Thì chứng tỏ là cái này là nó bị hư con jack này. Thì anh em, phương pháp mình anh em làm rất nhanh. Để mục đích chi? Để mà mình kiểm tra nhanh và làm sửa nhanh cho khách, chứ còn không có thể mà móc nguyên cái bo mạch ra để mà làm mọi người. Đó, bây giờ mình thử lại một lần nữa cho chính xác. Rồi, khởi động. Tắt lại nha mọi người. Mọi người thấy như mình bấm khởi động này, dừng nè, tắt nè. Đó, mặc dù có điện nguồn vô mà nó cũng còn sáng, thấy chưa? Tốt. Đèn motor nhé đó. Thấy đèn motor dừng là nước ra vào. Rồi, đúng ok nha mọi người. Rồi, clip hôm nay đến đây kết thúc. Mọi người yêu mến kênh mình hãy bấm cho mình một like, một đăng ký kênh, một bình luận chia sẻ để mình có cái động lực làm những clip mới. Xin cảm ơn tất cả mọi người các bạn.